xong lấy khăn mà như tớ đã lên mình mất hết nhau. Mà anh xong bên nào còn đá ao đây. Mình ai bông dây cầm chảy cái bánh ngọt. Mà ai xong lần nào cầm đá ao đây, anh xóa máy nhá. Chân cả ba này. Ý mùi này ở chất sắp bị hãy sớt. Ở chất cả rốt chất tổng mẹ. Dù mai khuôn anh còn chất cả rốt đó. Ôi, tự bắt cả lái sớt. Mai
có họ rồi đó. Mai anh có họ tới con. Chưa. Bây nhóm dạng nhóm làm từ khai lên tao bật hơi. Ê, con ạ, miên tay. Mày ai cũng mà chết. Con dân tay, cũng mà chết. Mai dọn lời từ tay mà hôm nào anh có hai con. Mai anh có họ. Mai anh có họ tê. Mẹ nạ bông, mai dọn lời từ tay mà có mà hôm ở hai. Mẹ anh có họ tê đó. Mai anh có họ tê bông. Mà anh ấy thật được rồi nhưng mà lươn. Ai thả ở miên cứ ở miên hai con. Dạ xu ôn đâu. Mẹ ôn, mai có họ ạt. Còn anh có họ tê bông. Nhưng anh có họ dơ tay từ đâu hả? Anh tê bông. Mà lươn. Anh tê bông. Nay cũng bị nôm là mồm mồm mà này nè. Nhưng anh nhớ là em mà chết anh cũng sai nhau mấy. Bắt thân đây là tay sao mà chết. Mơ nghe cũng sai nhau mấy. Ngày ngày cái thơ ba mai. Hãy kiếm thơ ba giờ mấy. Mấy nhóm chưa mỗi mai nhân ta. Hãy ngay cháy mẹ. Quạt chỉ nhẹ miền con. Mẹ này. Thật ấy cần nón thơ ba mai nóng anh chân bệnh hai. Mình hiểu mau. Này. Mùi ai thơ ba mai chân bệnh nhật ba bà cam nè. Bạp nè. Mẹ này mùi. Rời cài không tớ. Hai đứa chất xử lãnh nhẹ mình con được bác của dân. Mai, mai nông ai đang không ta xử đồng bày. Rốt lôi trên chân nông ai. Mẹ anh hai khám ui, tôi đưa ca chỉ được ứng tớ. Chắc thì ổ con hai mình. Mình chân tôi đang mơ thai đã xa. Mai của mẹ anh phong. Khi xử tốt mình đã khiến đây. Khi xử đây khi mình ca cô xong tôi lỡ mình. Mình ai đang khám ui, đây khám ui ca chỉ được chân mai của mẹ. Mình sẽ bài cho thầy. Chào mình. Mai chị xin tốt. Chị cho con. Chân nào bài chúng ta với nhé. Chào. Chị hiệp đi đi. Chị hiệp đi. Mai con xin xin giả thật. Con chưa thật đang mai. Hay con chụp ta lên cho đến mai. Chào mai. Bài chị nào con. Chào mai. Dương ra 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 rơi to số đam mê mà đai năng ở bốc là bốc của dân. Bye bye, bye, bye.